này là 500 ampere giờ. Cái này là cái gì, chữ gì được sản xuất 18 tháng 3 năm 2026, made in China, battery. Bóc cái vỏ này ra. Bóc ra. Đấy. Gì kéo nhỉ? Pin ở phòng, pin pin ở phòng. Chưa gắn lại. Nè. Dạ. Bong bong này. Lên cho em. Chặt cho làm nick. Mình test xem coi pin có được như pin zin không. Pin zin thì thường là sẽ khoảng 5 đến 6 tiếng livestream hoặc là thu âm liên tục.
là con mic Rode Wireless Go. Đưa mình mua với giá là 144.000. Mình cũ là phòng cái nhà giáo dục đi, mình sẽ bóc ra lấy cái mặt này, mình sẽ bóc cái pin này ra và lấy lại cái mặt của con đốt pin zin của nó.
tại sao hạn chế mọi người like được không thành đâu. Đầu ghi trời. Cái này không có lại được. Test xem là pin bao nhiêu phần trăm. Hiện tại là pin mới là biết là phải sạc đầy nó sẽ test.